Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Bánh mì Việt Nam thực sự là một bộ môn rất là khó các bạn. Và đặc biệt là mình dùng men tự nhiên để mình ủ bánh thì thời gian ủ rất là lâu. Và trên màn hình các bạn nhìn thấy thì đây là những chiếc bánh làm bằng 100% men tự nhiên. Nếu Phương hướng dẫn cho các bạn làm bánh mì này mà Phương nói với các bạn là bánh hoàn toàn không chua thì Phương đã không có trung thực với chính mình nha. Bánh có một cái hậu vị chua các bạn. Và khi mà mình ăn mình không có thấy cái hương vị bánh mì Việt Nam nó không có chuẩn. Men tự nhiên, men chua mình có thể áp dụng để làm bánh mì kiểu baguette của Pháp thì mình thấy rất là ngon. Còn bánh mì Việt Nam có một cái hương vị đặc trưng riêng và mình đúc kết được rằng là mình phải kết hợp với lại men khô để mình giảm thời gian ủ xuống và cái vị chua của nó cũng giảm đi. Cho nên hôm nay công thức của Phương sẽ áp dụng cả hai loại men khô và men tự nhiên. Bánh ủ bằng men tự nhiên sẽ có cái môi trường kháng vi sinh, bánh sẽ giữ được tươi lâu hơn. Chất axit chua có trong men cũng giúp cho bánh giòn xốp và mình không có cần dùng đến phụ gia. Còn men khô thì các bạn đã biết rồi ha. Bây giờ mình sẽ vào công thức. Đây là cái bảng nguyên liệu. Công thức của mình hôm nay sẽ có 2 phần A và phần B. Trước tiên Phương nói về men tự nhiên các bạn nuôi trong tủ lạnh. Trước khi dùng để làm bánh thì mình phải cho men ăn tỷ lệ 1:1. Đợi cho men nở gấp đôi. Và cứ thế mình phải cho men ăn khoảng 2 lần trước khi mình dùng cái men đó cho vào công thức bánh. Men này Phương nuôi tỷ lệ nước là 100%, tức là lượng nước và bột bằng nhau. Với tỷ lệ cho ăn 1:1 thì men khỏe sẽ nở trong vòng 3 đến 4 tiếng. Chỉ cần men nở gấp đôi là được, các bạn đừng có đợi cho men nở gấp đôi rưỡi hay là gấp 3. Thì sau khi men đói, men sẽ sụp kết cấu và sẽ rất là chua. Công thức bánh ngày hôm nay mình sẽ cần 80g men tự nhiên sourdough starter. Men này Phương đã cho ăn tỷ lệ là 30g, 30 nước và 30 bột. Phương dùng bột mì có độ đạm là 12%. Trước tiên Phương hướng dẫn các bạn cách mình làm bánh với phương pháp trộn 2 lần và ủ 2 lần. Mình sẽ có cái phần bột A. Phần bột A Phương sẽ ủ trước tiên là 80g men tự nhiên. Cho vào đây là 200ml nước. Nước nhiệt độ phòng hoặc là hơi ấm chút xíu cũng được để giúp cho men mau dậy hơn. Để quá trình chuyển hóa tinh bột thành đường cho men ăn để men mau khỏe thì mình có thể cho vào 5g mật ong. Bạn nào ở bên Đức có thể kiếm mua cái loại này gọi là Gerstenmalz extract. Tiếng Anh gọi là barley malt, nhưng mà Phương cũng không biết tiếng Việt gọi chính xác là cái từ này là cái gì nữa. Ở Đức thì các bạn phải vào các siêu thị bán đồ bio, organic thì mới có. Phương dùng cái lồng phới đánh tan hỗn hợp cho đều. Sau đó mình sẽ cho tiếp vào đây là 300g bột làm bánh mì. Phương mở máy tốc độ chậm cho bột được hòa quyện với nhau. Công đoạn này các bạn có thể dùng tay nhồi, không nhất thiết là các bạn phải nhồi cho thật là dai. Hỗn hợp này có hàm lượng nước là 66% cho nên nó sẽ nhão. Mình sẽ không có nhồi lại thành nguyên một khối khô được. Mình cứ cho hỗn hợp này ra tô, bọc màng bọc thực phẩm và để chỗ nào mà ấm ấm. Phương cho vào lò nướng mình không có mở nhiệt. Thì mình sẽ ủ như vậy tầm 1,5 tiếng đến 2 tiếng. Phương sẽ giới thiệu các nguyên liệu còn lại của hỗn hợp bột phần B. Mình cần 160g bột làm bánh mì. Chất lỏng cho vào bột mình sẽ dùng 80g, ở trong đó bao gồm nước đá lạnh và một cái lòng trắng trứng. 10g đường. Ở trong công thức Phương có ghi phần trăm mỗi nguyên liệu trên bột thì các bạn làm lượng bột bao nhiêu các bạn có thể nhân phần trăm lên nha. Phương sẽ dùng thêm nữa là 2g men nở khô. Bạn nào ở xứ lạnh các bạn có sử dụng là 2,5g. Đây là tầm 1/2 teaspoon. 5g muối. Mình có thể dùng bơ hoặc là dầu ăn 12 đến 15g. Bạn nào nhà đang có phụ gia bánh mì các bạn có thể cho vào đây 1,5g, tức là bằng 0,3%. Hôm nay Phương sẽ không dùng trong công thức này nha. Đây là hỗn hợp bột A ủ sau khi được tầm gần 2 tiếng. Thì các bạn thấy ở phần đáy nó có những cái bọt khí li ti như vậy. Hỗn hợp bột này sẽ không có những cái rễ tre to. Mình cũng không có cần ủ lố thời gian hơn 2 tiếng nha.
Công đoạn tiếp theo mình sẽ cần máy nhồi. Phương cho vào đây là chất lỏng. Hồi nãy Phương nói là mình sẽ cần tổng cộng là 80 gram. Thì trứng sẽ có size lớn nhỏ khác nhau. Các bạn cứ cho lòng trắng trứng vào trước, sau đó châm thêm nước, làm sao cho đủ 80 gram là được. Lòng trắng trứng sẽ giúp cho bánh giòn xốp. Phương đã từng có video clip hướng dẫn dùng luôn quả trứng có lòng đỏ. Bánh sẽ có màu vàng đẹp hơn, nhưng mà cái rủi ro là mình nhận biết sai về cái độ chín của bánh. Bánh lên màu vàng rất là sớm, nhưng mà thực ra là chưa đủ độ giòn. Cho 10 gram đường vào đây và mình đánh tan. Phương được chia sẻ thêm một cái mẹo là các bạn dùng máy đánh trứng cầm tay mình đánh cho nó bong lên luôn á, thì giúp bánh xốp hơn, nhưng mà bản thân Phương thì chưa có thử. Phương sẽ cho cái hỗn hợp bột A sau khi ủ hồi nãy vào đây. 160 gram bột, 2 gram men khô. Đáng lẽ men khô mình cho trước, sau đó mình mới cho bột. Phương làm sai cái bước này nhưng mà không sao. Muối và bơ mình sẽ cho vào sau nha. Phương mở máy và cho bột nhồi tốc độ chậm. Máy của mình có 10 số, mình để ở số 2. Lý do mình dùng nước đá lạnh để nhồi bột là mình sẽ hãm cái hoạt động của men trong lúc nhồi, để cho cái khối bột của mình có thớ dai và nhồi dễ hơn. Lát nữa mình còn cần có công đoạn ủ bột, cho nên là khâu này mình chưa có cần men hoạt động. Cái này là do mình cũng trừ hao vào cái nhiệt ma sát của cái cây đánh bột và cái âu bột. Sau khi bột hòa quyện thành khối thì mình mới cho vào đây là 5 gram muối. Muối sẽ kiểm soát cái tốc độ lên men, và mình cho vào lúc này khi mà khối bột đã có hình thành được một cái mạng gluten, thì muối sẽ làm cho các cái mạng gluten này thắt chặt lại và bột sẽ có một cái độ dẻo dai, cấu trúc bánh mới ổn định. Và bước cuối cùng thì mình sẽ cho vào đây là chất béo, 15 gram, tức là tầm 3%. Tốc độ nhồi bột luôn đi từ chậm đến cao. Cao ở đây đối với cái dòng bánh mì có nghĩa là trung bình nha các bạn, chứ không phải là cao là mức độ cao nhất. Các bạn mở đến số 10 thôi nha. Máy có 10 số thì số 4, số 5 là tốc độ cho phép khi mà mình nhồi bánh mì. Các bạn nhồi tốc độ cao quá thì những cái sợi gluten này nó sẽ bị đứt hết, bánh sẽ mất đi độ dai. Trong lúc nhồi các bạn thấy bột có cảm giác như là nó nhão và nó chảy xệ thì các bạn nên ngừng, cho nguyên một cái thau này vào trong tủ đá tầm 5 phút. Tủ lạnh ngăn mát thường thì tầm 10 đến 15 phút, để cho bột nó mát trở lại thì mình mới nhồi tiếp. Tùy công suất của máy của Phương là cần tầm trung bình 15 phút. Khối bột cần phải được rất là khô ráo, khi mà mình sờ vào mình thấy không dính tay. Còn ở đây Phương thấy nó còn rất là rít và dính tay là mình cần nhồi tiếp. Bột nhồi đạt là sẽ có một cái độ màng kéo căng như vậy. Phương dùng lại cái thố bột hồi nãy mình ủ hỗn hợp A, thì mình sẽ cho bột nghỉ như vậy ở nhiệt độ phòng 30 phút. Trong quá trình tạo hình bánh thì mình sẽ không có sử dụng bột khô, mình chỉ dùng dầu ăn, thoa vào tay và thoa vào cái mặt bàn. Lấy hỗn hợp bột ra, bột khi này nó sẽ hơi mềm chút xíu. Mình sẽ có động tác đập bột và gấp bột vài cái như vậy, cho bột dẻo dai. Khối bột này sẽ có trọng lượng là 830 gram. Mình sẽ có được là tầm 12 ổ nhỏ, 8 ổ trung bình hoặc là 6 ổ to. Từng viên bột mình sẽ vê cho tròn, thật là chặt. Và mình trước khi tạo hình phải có công đoạn cho bột nghỉ thêm 15-20 phút. Những cái sợi gluten này nó phải được thư giãn trước, sau đó thì nó mới có độ dẻo dai và bạn tạo hình mới dễ dàng. Không thôi thì các bạn sẽ thấy có hiện tượng như là bột nó sẽ bị co lại. Phương thì thấy rằng mình không có cần thiết dùng cái cây cán bột. Còn nếu các bạn dùng cây cán bột thì mình cũng phải cán nhẹ nhàng, không có dí tới dí lui khiến cho bột bị đứt liên kết. Nếu thích các bạn có thể làm cho cái bụng của nó to và hai cái đầu nhỏ lại. Còn không thì mình cứ việc cuộn tròn. Mỗi kiểu dáng thì sẽ cho ra cái loại bánh có hình dáng nó khác nhau, kiểu nào Phương thấy cũng đẹp. Về khay nướng thì ở đây là loại khay chống dính, nhưng mà mình cũng nên thoa một lớp dầu. Nếu chắc ăn hơn các bạn có thể rắc thêm một lớp bột khô, nhưng mà mình không có dùng giấy nướng bánh lót lên nha các bạn. Và mình cũng không có dùng giấy bạc. Bây giờ mình sẽ tiến hành ủ công đoạn lần thứ 2. Phương bọc màng bọc thực phẩm cho vào lò nướng và mình không mở nhiệt.
Bánh mì sẽ nở tốt khi mà nhiệt tầm 28, 29 tới 30 độ C và phải có cái độ ẩm. Độ ẩm mình tạo ra ở đây là mình dùng màng bọc thực phẩm mình đậy lại. Các bạn không có để cho bề mặt bột bị khô thì bánh sẽ nở rất là kém. Nhiều bạn cũng mắc cái lỗi là các bạn cho vào cái lò nướng một cái chén nước sôi khiến cho nhiệt trong lò rất là nóng. Bột sẽ nở rất là nhanh nhưng mà điều đó không phải là tốt. Bánh sẽ có kết cấu không có vững. Khi đó các bạn rạch bánh thì bánh nó sẽ xẹp ngay cái lúc mình rạch rồi. Thời gian ủ sẽ tùy vào khí hậu nơi mình ở. So với bánh dùng hoàn toàn bằng men khô thì mình sẽ cần thời gian lâu hơn. Ở đây bánh của Phương cần tầm 1 tiếng rưỡi. Quan trọng là mình phải tập cái cách nhìn độ đạc của bánh. Khi các bạn sờ tay vào, bánh có cái độ căng, mình không có thấy vết lõm. Đây là bánh ủ chưa đạt và còn khá là ướt. Còn bánh ủ lố các bạn thấy là sẽ có những cái bọt khí nhìn xuyên suốt từ ở bên ngoài vào. Còn có một cái bong bóng khí trồi lên nữa nè. Khi ấn tay vào thì cái vết lõm nó nằm luôn. Nó cần rất là lâu để nó đàn hồi trở lại. Bánh nở đủ, khi mà mình sờ cái tay vào các bạn sẽ thấy cái dấu ấn cái tay nó sẽ hiện lên và chỉ trong tầm 2 đến 3 giây thì cái dấu ấn nó sẽ biến mất. Bánh sau khi mình thấy ủ sắp đạt rồi thì tầm 20 phút cuối mình sẽ tháo cái màng bọc thực phẩm ra. Mục đích là cho bề mặt bánh hơi khô ráo hơn để mình khi rạch cái vết cắt của mình sẽ đẹp hơn. Và lúc này mình cũng đi mở lò. Nhiệt của lò luôn được làm nóng hơn 20 đến 30 độ C so với cái nhiệt nướng bánh của mình. Phương ở đây mở nhiệt là 240 độ C hoặc là 250 tùy vào cái mức độ tuột nhiệt của lò bạn. Tại vì mình mở cửa ra và cho bánh vào thì nó sẽ mất rất là nhiều thời gian. Mình cũng có thể cho vào lò một cái khay sỏi để giữ nhiệt tốt hơn. Lò phải được làm nóng ít nhất 15 đến 20 phút tính từ lúc nhiệt đạt, chứ không phải tính từ lúc các bạn mở lò nha. Còn đây là cái mà mình mua trên Amazon, Phương không biết dịch tiếng Việt là cái gì nữa. Cũng là một cái dụng cụ để giữ ẩm trong lúc mình nướng bánh. Bánh đã nở đủ, lò cũng đã nóng thì mình sẽ mới bắt đầu công đoạn rạch bánh. Nghiêng con dao 45 độ và mình rạch một đường dứt khoát. Độ sâu tầm 3 đến 4 mm là được. Bột khi mà mình cho nó nở đủ thì rạch sẽ rất là dễ dàng. Trên màn hình các bạn đang xem là cái vết rạch này hơi bị sâu. Còn khi mà ủ lố hoặc là ủ chưa đủ thì các bạn cũng thấy là vết rạch nó sẽ rất là bị nhăn và bánh sẽ có hiện tượng xẹp ngay sau khi rạch luôn. Rạch bánh mì là cả một kỳ công. Những người thợ làm bánh người ta làm cả ngày mấy trăm ổ. Còn mình thì lâu lâu mình chỉ làm vài ba ổ, cho nên là cái kỹ thuật rạch bánh của mình sẽ không bằng người ta được. Sau khi rạch bánh thì mình phải nhanh tay xịt nước lên bánh, đặc biệt là mình xịt vào các vết cắt. Và mình cho ngay bánh vào lò. Trước khi cho bánh vào lò, Phương sẽ châm vào đây là 200 ml nước. Thao tác phải cẩn thận tại vì nước nó sẽ bốc lên và rất là nóng nha các bạn. Lò nhà Phương tiêu chuẩn châu Âu 85 lít thì mình sẽ nướng 220 độ C trong vòng 10 phút đầu. Lò nhà bạn nào có quạt thì bạn mở quạt chỉ 5 phút đầu. Lúc này trong lò có nhiều độ ẩm, mình cần có mở quạt để mình thổi hơi nước. Trong bánh mì Việt Nam thì 5 phút đầu quyết định cái độ thành công cái bánh của mình. Bánh phải đủ độ ẩm và đủ nhiệt thì bánh mới nở tốt và bung cánh. Thời gian nướng tùy thuộc vào cái độ to nhỏ của bánh. Bánh nhỏ thì mình sẽ cần tầm 15 đến 16 phút. Bánh vừa 100g thì mình sẽ cần 20 phút. Còn bánh to 120-130g thì mình sẽ cần đến 25 phút. Nửa thời gian đầu mình sẽ nướng có hơi nước. Nửa thời gian sau là lúc mà bánh bắt đầu chuyển sang màu vàng. Lúc này bánh sẽ không có nở nữa thì mình sẽ lấy khay nước ra. Từ 220 độ C Phương sẽ hạ xuống còn 200 độ C và nướng tiếp đến lúc mà bánh vàng vừa ý. 5 phút cuối thì mình có thể trở bánh. Nếu mà mình có 2 khay bánh thì cái khay thứ hai mình có thể cho tạm vào trong tủ lạnh để tránh cho bánh nở quá lố. Bánh chín vàng thì mình phải lấy bánh ra ngay khỏi lò. Các bạn đừng có những cái thao tác như là từ từ hạ nhiệt từ 200 xuống 180, xuống 170, xuống 160. Thì như vậy cái bánh sẽ không có bị sốc nhiệt và sẽ không có nứt gia quy hay còn gọi là những cái vết nứt chân chim. Video clip ngày hôm nay là tổng kết tất cả những thử nghiệm của Phương, cho nên là các bạn đừng ngạc nhiên khi thấy mình có những mẻ bánh khác nhau. Cùng cái công thức này các bạn cũng có thể áp dụng cái phương pháp trộn một lần hỗn hợp A và B chung với nhau. Sau đó mình sẽ cho bột nghỉ, ủ bột nở gấp đôi trong vòng 2 tiếng.
Công đoạn tạo hình bánh thì các bạn sẽ thấy rằng cái khối bột sẽ có cái kết cấu khác cái phương pháp đầu Phương đã giới thiệu. Thì lúc này men đã hoạt động cho nên là các bạn sẽ thấy cái bánh sẽ không có cái bề mặt phẳng lì mà nó sẽ có hơi sần sùi chút xíu. Sau khi tạo hình bánh thì mình cũng mang bánh đi ủ cho đến nở gấp đôi. Rồi mình mang bánh đi nướng. Còn đây là thành phẩm bánh. Đây là bánh không có phụ gia cho nên là mình nhìn thấy được là bánh sẽ có một cái độ nở hơi hạn chế. Nhà bạn nào có phụ gia thì các bạn cứ dùng ha. Nghe thì có vẻ hơi độc hại nhưng mà thực ra đó là những cái chất gọi là chất kích nở. Thí dụ như 1 kg bột có thể làm được 20 ổ thì có phụ gia các bạn sẽ làm được 25 ổ. Cái thứ nhất là năng suất sản xuất sẽ cao hơn và cái thứ hai là bánh để được giòn rất là lâu, nguyên một ngày luôn. Tuy nhiên phụ gia không phải là thuốc thần đâu nha các bạn. Kỹ năng và cái công thức của mình cũng rất là quan trọng. Nếu mà các bạn tập được cái khâu đó tốt rồi thì các bạn có thể sử dụng phụ gia theo cái liều lượng mà hồi nãy Phương đã nêu ra, tức là 0,3%. Ở ngoài thì bánh mì công nghiệp sử dụng nhiều hơn. Phương pháp thứ ba mà Phương muốn giới thiệu là phương pháp ủ lạnh qua đêm. Có nghĩa là cái hỗn hợp bột này mình sẽ trộn một lần, cho vào tủ lạnh từ 6 đến 8 tiếng, 10 tiếng cũng được. Sau đó các bạn lấy bột ra, cho bột trở về nhiệt độ phòng trong vòng 1 tiếng và mình có thể tạo hình bánh. Và ủ thêm 1 tiếng nữa, tổng cộng là 2 tiếng. Hoặc là các bạn lấy bột từ trong tủ lạnh ra, mình cũng có thể tạo hình liền luôn. Thì thời gian ủ vẫn là 2 tiếng. Trong 3 cách trộn bột và cách ủ Phương đã hướng dẫn thì các bạn chọn cách nào không quan trọng. Nó phụ thuộc vào cái khung giờ và cái lịch sinh hoạt của bạn. Cả 3 cách đều có một cái điểm chung là khi mà các bạn vê viên bột tròn thì luôn phải để cho bột nghỉ 15-20 phút, sau đó thì mình mới nặn hình bánh. Bánh sau khi ra khỏi lò sẽ có cái tiếng tí tách nghe vui tai lắm các bạn, chứng tỏ là bánh rất là giòn. Đây chưa phải là ổ bánh mì hoàn hảo nhất, nhưng mà đối với gia đình của Phương thì nó là số 1. Phương làm bánh mì Việt Nam men khô thì đã 3 năm rồi. Còn bây giờ thử thách với men tự nhiên thì thực sự là khá là khó. Mình đã tốn rất là nhiều bột. Đáng lẽ là mình cần thử nghiệm thêm nữa, nhưng mà hoàn cảnh đại dịch. Và khi mà mình thử nghiệm, nhiều khi mình lấy bánh ra khỏi lò và cho thẳng vào thùng rác luôn các bạn. Mình thấy rất là tội lỗi luôn. Cho nên là mình tạm ngừng và hài lòng với cái thành phẩm này. Thời gian sau Phương sẽ thử nghiệm nữa và có dịp sẽ chia sẻ tiếp. Phương hy vọng rằng các bạn thích video clip chia sẻ hôm nay của Phương. Bánh mì Việt Nam nhìn vậy chứ độ khó rất là cao. Các bạn cần luyện tập rất là nhiều tuy là đã có công thức và đã có người hướng dẫn. Nếu không có thành công vào những lần đầu tiên, các bạn cũng đừng có vội bỏ cuộc nha. Video clip đến đây đã kết thúc. Thì Phương sẽ cố gắng cho ra 2 video clip mỗi tuần. Nhưng mà hiện tại tụi nhóc nhà mình nó đang nghỉ hè. Mình muốn dành thời gian cho gia đình, cho nên là có thể mình sẽ giảm lại còn 1 video clip hàng tuần. Ngoài các món bánh thì kênh của Phương là chuyên về ẩm thực Hàn Quốc. Nếu bạn nào mà có muốn tìm hiểu đam mê, Phương đã có hơn 100 video clip về các món ăn Hàn Quốc. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau.